Bộ phim Văn Miếu Quốc Tử Giám Trường Đại học 1000 năm cổ nhất Việt Nam, phim do Trần Kim Thanh sản xuất tháng 4 năm 2025. Phần 3. Vườn bia tiến sĩ kể chuyện nghìn năm bia đá chưa mòn. Hiện nay, vườn bia tiến sĩ trong Văn Miếu Quốc Tử Giám còn lưu giữ 82 tấm bia đá, mỗi một bia đá là những câu chuyện dài về triều đại thông qua khoa cử. Mỗi tấm bia là những câu chuyện dài về đất nước, về con người qua các triều đại phong kiến. Mỗi một tiến sĩ được ghi danh trên bia đá không chỉ là sự khổ học, thông minh hơn người, mà đằng sau họ là bóng dáng những người vợ bản lĩnh, kiên cường, tảo tần thay chồng nuôi con, nuôi chồng đèn sách. Đằng sau những tiến sĩ được ghi danh là sự dày công chăm sóc của gia đình, của những bà mẹ, bà vợ, kiên định chờ con, chờ chồng, vinh quy bái tổ, võng anh đi trước, võng nàng theo sau. Để tôn vinh nho học, năm 1484, vua Lê Thánh Tông đã cho dựng các tấm bia tiến sĩ đầu tiên tại Văn Miếu Quốc Tử Giám. Trong năm này, 7 tấm bia đầu tiên được dựng lên. Từ 1484 đến 1780, trong suốt mấy trăm năm, 82 tấm bia tiến sĩ đã được dựng lên. Trên các tấm bia có khắc họ tên, quê quán của 1304 vị tiến sĩ đỗ trong các khoa thi được tổ chức từ 1442 đến 1779 dưới triều Lê và triều Mạc. Tuy nhiên, có ghi chép cho rằng, tổng số phải là 91 chứ không phải là 82 bia đá như hiện nay. Bởi lẽ, suốt mấy trăm năm đó, có đến 124 khoa thi, và mấy chục khoa không được dựng bia. Theo sách Kiến Văn Tiểu Lục của Lê Quý Đôn viết năm 1776, lúc đó có 124 khoa thi tiến sĩ nhưng nay chỉ còn 82 bia. Như vậy, có bao nhiêu khoa thi không được dựng bia, bao nhiêu khoa có dựng nhưng đã mất? Theo Đại Việt Sử Ký Toàn Thư, 9 khoa thi những năm 1469, 1472, 1484, 1490, 1493, 1499, 1505, 1508 và 1634 đều được dựng bia nhưng nay không thấy có. Từ khi nhà Lý mở khoa thi đầu tiên vào năm 1075, đến kỳ thi cuối cùng năm 1919 thời nhà Nguyễn, nho học nước Việt kéo dài suốt 844 năm. Trải qua các triều đại như Lý, Trần, Hồ, Hậu Lê, Mạc, Nguyễn đã tuyển chọn được gần 3.000 người đỗ đại khoa gồm Trạng Nguyên, Bảng Nhãn, Thám Hoa, Hoàng Giáp, Tiến sĩ, Khoa Bảng. Có thể, 82 tấm bia tiến sĩ chưa ghi hết tên các tiến sĩ những triều đại đó. Việc thi cử từ lúc mở khoa thi đầu tiên, trải qua suốt mấy trăm năm chưa được tổ chức thường xuyên. Mấy trăm năm sau, phải đến thời nhà Hậu Lê trở về sau, mới định kỳ tổ chức 3 năm một lần. Năm 2011, 82 bia tiến sĩ trong Văn Miếu Quốc Tử Giám đã được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thế giới. Ngày nay, vườn bia tiến sĩ trong Văn Miếu Quốc Tử Giám là một điểm nhấn quan trọng trong khu di tích này. Nó thể hiện truyền thống hiếu học, tôn trọng người tài của dân tộc Việt Nam. Nhiều bạn trẻ đang là học sinh, sinh viên đến đây tham quan và mong ước có được trí tuệ sáng như sao khuê để con đường học hành được hanh thông, đỗ đạt như ý. Tuy nhiên, ngoài nguyện vọng thì phải có sự nỗ lực học hành thì mới mong đỗ đạt. Danh thơm vườn bia tiến sĩ trong Văn Miếu Quốc Tử Giám còn thu hút du khách đến từ khắp nơi trên thế giới. Trước kia, nhiều du khách vào thăm bia tiến sĩ rồi tác động vào các tấm bia và xoa, cưỡi lên đầu rùa, khiến cho di sản bị ảnh hưởng. Vì vậy, người ta đã lập nên hàng rào chắn xung quanh để bảo vệ. Chúng ta chỉ có thể đứng bên ngoài hàng rào để chiêm ngưỡng. Trước khi chuyển sang phần 4 của bộ phim, có tựa đề Tại sao Văn Miếu lại thờ Chu Công, Khổng Tử và những nhà nho Trung Quốc, mời các bạn xem tiếp một số hình ảnh tại vườn bia tiến sĩ trong Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Mời các bạn đón xem phần tiếp theo vào hôm sau. Cảm ơn các bạn đã xem hết video.